Thầy ra được xem đi. Có lẽ giây phút này đây chúng ta có chung một tập chúc lên là khó tả tiếp tục chúc xuân của nhà hát nghệ thuật Đồng Nai đã khép lại chương trình nghệ thuật chào xuân canh tí 2020 ngày hôm nay. Thưa quý vị và giờ đây chúng ta hãy cùng lắng động cùng cảm nhận giây phút giao hòa của âm dương đất trời để vạn vật và con người có thêm năng lượng tạo thêm sức sống mới của mọi người cho một tương lai phía trước. Thưa quý vị, thời khắc giao thừa đã thời khắc thiêng liêng nhất của một năm. Và trong giây phút này, hãy mình xin được thay mặt cho nhà hát nghệ thuật Đồng Nai cùng những người thực hiện chương trình xin được kính chúc các đồng chí lãnh đạo, toàn thể quý vị cùng gia đình một năm mới an khang, thịnh vượng, tràn đầy hạnh phúc và vạn sự như ý. Thưa quý vị, một phút rồi đó. thời gian giao thừa chúng ta chỉ còn đến vài phút và xin mời quý vị hãy cùng hướng mắt về màn hình cùng chúng tôi đếm ngược. Chúng ta chỉ còn 13 giây nữa. Xin mời quý vị. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mày đứng lên thấy hết.
nha.